rau này, nhiều rau mà rộng rồi đấy.
Ơ kìa Pu, Pu làm gì đây trên này? Tôi thấy gần nhà cỏ quá, tôi giúp anh một tí. Chân cô còn đau nên hạn chế đi lại. Tôi vừa hái thuốc về cho cô rồi đây. Chúng ta đi vào đã. Cô cảm thấy ổn hơn chưa? Tôi thấy đỡ đỡ hơn. Cô một cạnh bếp cho ạ. Anh đã lấy được thuốc đấy chưa? Thuốc tôi lấy được về trên cầu suối. Cái loại này rất tốt để có thể bôi hoặc là có thể xông hơi. Cô ngồi đi tiếp tục. Để tôi lấy cho cô chiếc áo. Cô không tặng chiếc áo này vào. Không biết có vừa với cô không, nhưng mà nó sẽ giữ ấm tốt hơn. Hôm nay thời tiết rất lạnh. Cảm ơn anh. Hôm nay thời tiết vừa có mây nhưng còn lạnh nữa, rất lạnh. Chúng ta cần mặc áo ấm. Cô ở nhà đã dọn dẹp hết cho cô ở khu bếp này rồi đấy à? Tôi thấy làm phiền anh quá, chẳng giúp được gì nữa mà. Tôi chỉ dọn dẹp qua thôi. Mọi thứ tôi đều có thể làm được mà. Bây giờ chân cô đau nữa, hạn chế đi lại nhé. Đây là cái xoan leo cuộn. Cái này sẽ có tác dụng rất tốt trong việc trị nấm ngứa và viêm da cơ địa. Ngày trước khi tôi mới trở về đây ấy, thì cũng bị những con côn trùng ở trong rừng hoặc là khu vực muỗi, có rất nhiều muỗi nó đốt. Tôi cũng bị gần như cô vậy. Thì được những cái bà cụ mách lại bài thuốc này, tôi thử nghiệm là cũng đã khỏi. Tôi hy vọng cô cũng sẽ dùng quen thuốc và có thể khỏi được. Loại thuốc này có thể vừa có thể kết hợp tắm và uống, cũng có thể bôi thì sẽ nhanh khỏi thôi. Cô ngồi chờ tôi một phút nhé. Tôi sẽ dã những cái lá thuốc này ra. Anh có cần tôi giúp gì không? Không cần. Dù sao chân cô cũng có thể di chuyển được. Cái lá này khi chúng ta dã ra sẽ bôi vào những cái vết thương hở mà cô đang bị, sẽ giúp khỏi nhanh hơn đấy. Anh Linh này, sao anh ở đây có một mình à? Tôi trở về trang trại này đã được 6 tháng rồi. Cũng một vài lý do khiến tôi trở về đây. Thế ngày trước anh ở đâu mà sao lại tới đây? Trước tôi có một công việc ở với thành phố nhưng không có nhiều chuyện xảy ra. Áp lực công việc, tiếng ồn thành phố, ô nhiễm môi trường và cả sự đánh vỡ trong hôn nhân nữa, nên tôi quyết định trở về nơi tôi sinh ra mà tôi đã rời đi cách đây hơn 10 năm. Nhưng mà tôi nghe người ta nói ở thành phố thích mà. Sao mọi người ở quê tôi cũng ai cũng đi làm thành phố ấy?
Với những người chưa biết thì thích, nhưng với tôi thì nơi đấy đã không còn đủ yên bình cho tôi nữa. Tôi mong muốn có một sự yên bình hơn, một cuộc sống với rừng núi, với động vật, với những con người hiền lành, chất phác hơn, không có sự toan tính, không có sự ganh đua. Mà Pu này, thế còn những người thân khác của cô ở đâu? Bố mẹ đẻ cô, anh chị em trong nhà? Tôi một cô từ bé cũng không biết bố mẹ mình là ai. Tôi chỉ nghe họ kể lại là những người trong làng ấy, mẹ đặt tôi ở dưới bờ khe, rồi tôi về thôi. Tôi không có người thân. Thế, thế sao cô lại kết hôn với người chồng hiện tại? Kể ra thì chuyện cũng dài lắm. Lúc mà tôi bị bố mẹ tôi bỏ rơi ấy, chính là bà nội của anh ta đã là người nuôi lớn tôi. Sau này khi bà mất rồi, mẹ anh ta bắt tôi phải trả nợ bằng cách là lấy anh ta. Trong khi là anh ta là một kẻ nghiện rượu, còn thường xuyên đánh đập tôi nữa. Với những người dân xung quanh, cũng không ai bảo vệ cô sao? Anh biết đấy, nhưng phong tục ở dân tộc chúng tôi, phụ nữ làm gì có được bảo vệ cơ chứ. Mà trong khi tôi lại mắc bệnh như này, anh ta lại càng ghét tôi hơn. Những người dân xung quanh ở đây vẫn còn thiếu kiến thức. Đây chỉ là một căn bệnh bình thường thôi. Lúc mà tôi bị dân làng và mọi người đuổi đi như này, đi ở đường tôi nhờ ai giúp đỡ, họ cũng không đồng ý, lại còn xa lánh tôi. Chỉ có anh là người duy nhất giúp đỡ tôi thôi. Tại vì tôi thấy cô nằm ở đấy, chẳng có sự giúp đỡ nào. Mà căn bệnh đâu có nguy hiểm chứ. Chỉ cần một chút kiến thức, chúng ta không sợ hãi những điều đó nữa. Ở làng tôi, mẹ chồng tôi còn mời cả thầy cúng về để cúng cho căn bệnh của tôi. Bà ta còn nói tôi là sao chổi, không để được con trai mà còn mắc bệnh như này nữa. Bà ta mới đuổi tôi đi. Bây giờ vẫn có những chuyện như vậy sao? Tôi tưởng là những cái chuyện này nó là của quá khứ từ lâu rồi chứ. Bây giờ xã hội phát triển, kiến thức phát triển rồi, vẫn có những tư tưởng lệch lạc như vậy. Mà cô đã có dự định gì cho tương lai chưa? Tôi cũng không biết nữa. Nếu như cô không chê, trước mắt cứ ở lại đây, chữa khỏi bệnh đã. Sau đấy rồi hãy tính tiếp. Tôi sợ mình sẽ làm phiền đến anh. Các trang trại lớn như này, có thêm một người cũng có sao. Cô cứ ở trong nhà đi, tôi sẽ chuyển lên tầng 2 để tôi có thể ngủ trên đấy. Thôi, để tôi dặn thuốc cho cô, sau đó thì cô vào cuộc sống nữa nhé. Nước sôi chưa Pu? Tôi thấy sôi rồi. Nếu vậy để tôi đổ nước ra cho cô nhé. Trước tiên thì cô cứ xông trước, xong rồi thì chấm với cả cái nước đã giã này. Tôi sẽ ở bên ngoài và đút thuốc uống cho cô. Cô cứ ngồi đấy đã.
Cô đi chậm thôi nhé. Cô nhớ là xông xong sau đấy thì bôi thuốc, nó sẽ nhanh khỏi hơn nhé. Hôm nay trời lạnh quá nhỉ. Này này. Nay lạnh như này thì phải làm chuồng cho bọn này nằm được. Làm chuồng chắc ôi giời. Làm chuồng cho bắc điện sưởi ấm nhé. Vào nhà nhá, vào trong này sưởi ấm nhá. Có đèn nhá. Xin Nhung ngon ơi. Rồi, đi vào trong này nằm cho ấm nhá. Nào, vào đi. Vào đây với con nhá. Đi vào đi.
Anh Lâm ơi, anh làm gì vậy? Bu đây à? Tôi đang chuẩn bị cho bữa tối. À, Mà cô còn đau chân như vậy, cô bước ra đây làm gì? anh có cần tôi giúp gì không? Cô ngồi đây dẫn. Anh đang làm cái gì? Tôi đang làm món nem. Để tôi giúp anh nhá. Nhưng mà cô có quen với việc này không? Mà chân cô còn đau chứ? Tôi biết làm mà. Ở nhà tôi làm suốt mà tôi biết làm. Thế cô ngồi đây để tôi cầm lại. Cô sử dụng cái thớt này nhé. Mình đang phải sử dụng cái nem để quay. Cô quen việc rồi đúng không? Ở nhà tôi biết làm mà. Mẹ phải cuốn cả hai cái như này. Còn hai cái nó chắc nó để chúng ta dán nó sẽ không bị vỡ. Nhân này thì tôi có sử dụng thịt băm này, mộc nhĩ, hành tây, hành ta và thêm một chút cà rốt nữa. Cái này ở nhà tôi cũng làm mà. Nhưng mà ở nhà tôi chỉ có ít thôi. Cô có sử dụng các nguyên liệu tương tự như này không? Có nhưng mà ít thôi. Mà các vết thương của cô đã đỡ chưa? Cô đã đi ra ngoài rồi đấy. Đấy, bôi thuốc lá của anh xong rồi tôi thấy đỡ hơn nhiều rồi. Đỡ hơn này. Vâng. Đây anh xem này. Nó khô hết vào rồi. Thế này thì cô hợp thuốc đấy. Tại vì cũng có những người mà phải sử dụng tới 2-3 hôm thì các vết thương nó mới se lại, khô lại cái miệng ấy. Nó sẽ khỏi lâu hơn một chút đấy. Tôi không thấy ngứa nữa. Chắc là sắp khỏi rồi. Thế thì tốt quá. Để mai thì hãy tiếp tục dùng thuốc nhé. Như vậy thì cô sẽ nhanh khỏi hơn. Tôi thấy anh không chịu khó nấu ăn nha. Làm nhiều món rồi nữa. Tôi tuy sống một mình nhưng mà cũng rất chịu khó học hỏi những món ăn mà mình chưa biết. Thời gian đây cũng chỉ là lần đầu tiên mà tôi thử làm nem thôi. Mà này cô này, chỗ này cũng còn một ít thôi. Thì cô làm nốt nhé, để tôi đi lấy cá nướng. Dạ vâng, để tôi làm cho. Anh Lâm ơi, sao hôm nay anh làm nhiều món thế? Cũng không có gì là nhiều đâu. Bình thường tôi vẫn nấu ăn như này mà. Chỉ có cô thì là thêm cái bát đôi bữa thôi. Tôi thấy nhiều món ngon quá. Bình thường ở nhà người ta không có mấy món này đâu. Chỉ có ngày Tết mới có những món này thôi. Vậy sao? Vậy thường ngày cô ở nhà thì cô và gia đình ăn những món như thế nào vậy? Nhà tôi chỉ có ngô thôi. Không có gạo như ở đây đâu anh ạ. Ngô. Vậy nhà cô sẽ chế biến như thế nào? Ngô đấy thì xay ra xong rồi mang đi đồ lên. Thế là ăn thôi. Chỉ có chan với nước rau cải mèo. Thi thoảng thì có thêm tí đậu thôi ạ. Món đấy chế biến đơn giản như vậy sao? Tôi chỉ được nghe qua và biết tới cái món đấy thôi. Tại vì tôi cũng chưa thử bao giờ nhé. Hay là nếu có dịp cô có thể mời tôi về nhà hoặc là cô ở đây nấu cho tôi ăn thử món đấy được không? Cũng được ạ. Tôi rất thích nấu ăn mà cũng rất mong muốn học hỏi thêm những cái món ăn từ khu vực khác nữa. Cái một món mà tôi chưa bao giờ biết thì tôi càng tham có thể học hỏi theo cách chế biến. Nhưng mà món ngô đấy tôi nghĩ chắc anh sẽ không hợp đâu. Vì là chỉ có người trên núi chúng tôi mới ăn cái đấy thôi. Chứ còn những người ở thành phố hay là dưới xuôi thì hầu như là không biết ăn. Không sao đâu, tôi cũng là dân miền núi mà. Miễn là được thưởng thức những món ăn mới, lạ, độc đáo thì tôi càng thích.
Cô có thấy mùi cá thơm không? Cá thơm quá. Cá này thì vừa hôm trước tôi bắt ở dưới suối. Cá rất to và nhiều thịt nữa này. Anh lại còn đi đất bắt được cả cá nữa à? Tôi cực kỳ yêu thích cuộc sống với thiên nhiên, săn bắt, hái lượm, gần như trở về với căn bản, nguồn gốc của con người vậy. Nó khiến tôi có một nguồn sức sống mãnh liệt hơn bất kỳ lúc nào mà tôi có từ trước tới giờ. Anh giỏi thật đấy. Tôi thấy hình như việc gì anh cũng biết làm hay sao ấy. Không phải đâu. Có những việc mà tôi cũng cần học hỏi, vẫn cần phải mày mò để cho bản thân mình có thể biết nhiều hơn. Chứ có phải chuyện gì tôi cũng biết đâu. Anh Lâm ơi, tôi gói xong cái này rồi. Vậy cô cứ để đấy chờ tôi một tí. Xong Hay để- món cá nướng này thì tôi sẽ chiên món ấy lên. Để tôi giúp anh đi. Thôi, chân cô đau, cô cứ để ý vào đấy đi. Tôi sẽ làm những người bị ốm đau hay bệnh tật thì nên nghỉ ngơi mà. Ở nhà tôi chưa bao giờ được nghỉ ngơi cả. Kể cả những lúc tôi ốm hay là có đau cỡ nào chăng nữa. Tại sao vậy? Bởi vì là mẹ chồng tôi bảo rồi, đàn ông là trụ cột gia đình, không cần phải làm gì, tất cả mọi việc là phụ nữ làm. Đây là lần đầu tiên tôi thấy người đàn ông như anh mà biết làm hết tất cả những việc bếp núc như này. Tôi thấy ngạc nhiên đấy. Tôi thấy cũng bình thường mà. Vậy những người đàn ông trong làng cô thì người ta làm những công việc gì? Như ở nhà tôi thì có bố chồng tôi, thế lại chồng tôi thì thi thoảng chỉ đi lấy được vài bó củi rồi lấy ít rượu để uống, thế thôi. Còn hầu như là không làm gì cả. Ồ, vậy công việc đè nặng hết lên vai người phụ nữ sao? Như nhà chúng tôi thì chỉ đi lên dãy làm cỏ ngô, thu ngô, chỉ có vậy thôi. Hay thật. Vậy mà cô vẫn còn nói được là đàn ông là trụ cột của gia đình. Đấy thấy- là mẹ chồng tôi nói thế. Vậy nên là mọi người luôn sống theo cái nghề nếp đấy sao? Tôi thấy những người trong làng tôi ấy, họ đi từ thành phố về ấy, tôi thấy nhà cũng khá giả. Cũng có lần tôi hỏi chồng tôi là cho tôi đi ra thành phố làm, nhưng mà anh ấy không cho đi. Vậy cô có muốn hôm nào thử ra chợ huyện chơi không? Có. Tôi chưa bao giờ đi đến đấy nữa. Thế cô thường đi chợ ở đâu? Nhà tôi không đi chợ. Mẹ chồng tôi bảo là tôi chỉ phải ở nhà thôi. Mỗi lần là toàn bà đi chợ thôi. Vậy sao? Nếu vậy thì hôm nào vào cái dịp mà có phiên chợ, thứ hai là tôi đi thu hoạch, thì tôi sẽ dẫn cô đi cùng nhé. Ở đây cũng có rất nhiều cái thứ hay để chúng ta có thể xem và học hỏi. Thế anh đi thì cho tôi đi cùng nhé. Tôi cũng muốn xem ở đấy như thế nào. Tôi đồng ý. Món cá xong rồi này, bây giờ tôi sẽ rán nem nhé. Cô lật cái thớt đi mọi người. Món cá này thơm quá. Cô thấy thơm à? Tôi có sử dụng bột ớt, hạt tiêu rừng và hạt mắc khén rừng để tôi làm gia vị để ướp cá đấy. Anh còn dùng cả hạt mắc khén ạ? Mắc khén thì trên rừng, trên phía sau của trang trại, trên núi cao đấy thì mới có được. Tôi không giúp được gì cho anh, tôi thấy ngại quá. Cô hãy cứ ngồi ở đấy đi, tôi làm được hết mà. Ưu tiên người bệnh.
Lạp sườn này chín. Anh để tôi giúp cho. Phụ tôi cho ra nhé. Cái này là anh cũng tự làm à? Tất cả những vật phẩm có trong trang trại đều là do tôi tự làm. Rau tôi trồng, cá tôi bắt. Những cái gì đơn giản nhất thì tôi có thể làm được, tôi đều làm được. Cứ để đây. Anh đưa tôi. Món nem cuối cùng đã xong rồi. Chúng ta ăn cơm nhé. Vâng. Tôi xong rồi, ra ăn cơm thôi. Vâng. Đây tôi cũng xong rồi đây. Để tôi đây nha. Đây cô cho nặng của cô đây. Để tôi đi được. Cơm. Cơm hôm nay tôi nấu hơi khô. Cô thông cảm nhé. Bình thường ở nhà tôi là phụ nữ sẽ ăn ở dưới bếp. Tại sao vậy? Tôi ngồi đây ăn này có tiện không? Không sao đâu. Với nhà tôi thì tất cả mọi người đều công bằng. Không ai phải ngồi chỗ khác ăn cả. Mà tôi cũng rất mong muốn có một người ở cạnh để ăn cơm như này. Cô dùng đi. Này, con thử cái nem này trước. Cảm ơn anh. Mời ăn cơm. Mời cô. Này, con thêm miếng lạp sườn nữa này. Cảm ơn anh. Con thử xem là có hợp khẩu vị của cô không nhé. Mọi thứ tôi thấy ngon lắm. Tôi thì chỉ nấu cho những cái gì tôi học được thôi. Mang một chút hương vị của miền đồng bằng lên miền núi. Hy vọng là vẫn giữ nguyên được bản chất và phù hợp với cô. Cô nào, cô ăn đi. Ăn thêm cá sấy à. Đưa bát đây. Tôi vẫn còn mà. Cô đưa bát đây. Nhiều đồ ăn quá. Cô ăn thoải mái rồi nhé. Chỉ có tôi và cô. Cùng với đấy là những chú chó thôi. Chó thì tôi đã nấu vào phần chúng riêng rồi. Vậy nên cố gắng hết đi nhé. Cố gắng ăn thật nhiều. Đây, cô ăn nữa đi. Ăn nhiều lên. Bác tôi vẫn còn nhiều mà. Cô ăn đi. Cô ăn cho mau lại sức. Cộng với nữa là căn bệnh của cô. Ăn nhiều lên mới có sức đề kháng. Giúp căn bệnh sẽ tiến triển tốt hơn.